Tổng thống Mỹ Barack Obama vừa kêu gọi Quốc hội thông qua luật cải tổ chính sách nhập cư, nhưng dường như là cay cú với thất bại trong cuộc đối đầu trần nợ công, Đảng Cộng hòa đã ngay lập tức lên tiếng phản đối. Theo báo Washington Post, mới đây ông Obama khẳng định Đảng Dân chủ và Đảng Cộng hòa cần lập tức đàm phán để cải tổ hệ thống chính sách nhập cư đã đổ vỡ. Hồi tháng 6, Thượng viện Mỹ với Đảng Dân chủ chiếm thế đa số đã thông qua dự luật cải tổ chính sách nhập cư. Theo đó, Washington sẽ tăng cường giám sát biên giới với Mexico, thắt chặt các biện pháp nhằm hạn chế tuyển dụng người nhập cư bất hợp pháp. Dự luật này mở đường cho hàng triệu người nhập cư bất hợp pháp được cấp giấy tờ và có cơ hội trở thành công dân Mỹ. Nhiều thành viên Đảng Cộng hòa tại Thượng viện cũng ủng hộ dự luật này nhằm tìm kiếm sự ủng hộ của cộng đồng cử tri gốc Latin. Tuy nhiên, các nghị sĩ Cộng hòa ở Hạ viện đã lên tiếng phản đối việc ân xá cho hàng triệu người nhập cư bất hợp pháp vào Mỹ. Sau cuộc khủng hoảng ngân sách và trần nợ công, phe Cộng hòa dường như càng tỏ rõ quyết tâm chống lại ông Obama.